Unit 36, a questionnaire. Desmond Fulton làm việc cho một công ty nghiên cứu về thị trường. Desmond Fulton works for a market research company. Desmond Fulton works for a market research company. Anh ấy đang hỏi mọi người về thời gian rảnh rỗi của họ. He's asking people about their free time. He's asking people about their free time. Chào ông. Good evening, sir. Xin chào. Good evening. Tôi đến từ công ty trách nhiệm hữu hạn nghiên cứu về thị trường. Xin phép cho hỏi ông vài câu nhé. I'm from Market Research Limited. May I ask you some questions? I'm from Market Research Limited. May I ask you some questions? Vâng. Yes, all right. Cảm ơn. Ông thường đi làm về lúc mấy giờ? Thank you. What time do you usually arrive home from work? What time do you usually arrive home from work? Arrive. Tôi thường về đến nhà lúc 6 giờ. I usually arrive home at 6 o'clock. I usually arrive home at 6 o'clock. Anh thường ăn tối khi nào? When do you usually have dinner? When do you usually have dinner? Tôi thường ăn lúc 7 giờ. I usually eat at 7 o'clock. I usually eat at 7 o'clock. Nhưng đôi khi tôi ăn lúc 8 giờ hay 9 giờ. Vợ tôi cũng làm việc nữa. But I sometimes eat at 8 o'clock or 9 o'clock. My wife works too. But I sometimes eat at 8 o'clock or 9 o'clock. My wife works too. Ông thường làm gì sau bữa ăn tối? What do you usually do after dinner? Tôi đôi khi đi ra ngoài, nhưng thường ở nhà và xem TV. I sometimes go out, but I usually stay at home and watch television. I sometimes go out, but I usually stay at home and watch television. Bao lâu ông ra ngoài một lần? How often do you go out? How often do you go out? Không thường lắm, 1 hoặc 2 lần một tuần. Not often, once or twice a week. Not often, once or twice a week. Ông thường thăm bạn bè không? Do you often visit your friends? Do you often visit your friends? Vâng,
khá thường xuyên. Yes, quite often. Quite often. Tôi đôi khi thăm họ và họ đôi khi cũng thăm tôi. I sometimes visit them and they sometimes visit me. I sometimes visit them and they sometimes visit me. Ông có bao giờ đi xem phim không? Do you ever go to the cinema? Do you ever go to the cinema? Có. Yes, I do. Bao lâu đi một lần? How often? Tôi thỉnh thoảng xem phim. I occasionally see a film. Tôi thích phim kinh dị, Frankenstein hay Dracula. I like horror films, Frankenstein or Dracula. I like horror films, Frankenstein or Dracula. Còn xem hát, ông có bao giờ đi xem hát không? And the theater? Do you ever go to the theater? And the theater? Do you ever go to the theater? Vâng, nhưng không thường lắm. Tôi hiếm khi đi xem hát. Yes, I do, but not often. I rarely go to the theater. Yes, I do, but not often. I rarely go to the theater. Ông có bao giờ đi xem múa ballet chưa? Do you ever go to the ballet? Ballet. Do you ever go to the ballet? Không, không bao giờ. Tôi không thích ballet. No, never. I don't like ballet. Cảm ơn ông Norris. Thank you, Mr. Norris. Xin phép hỏi anh một câu nhé. May I ask you a question? Cái gì? Yes. Vậy khi rảnh rỗi anh làm gì? What do you do in your free time? Tôi đặt câu hỏi thôi thưa ông Norris. Tôi không bao giờ trả lời chúng. I ask questions, Mr. Norris. I never answer them. I ask questions, Mr. Norris. I never answer them. Oh. Bảng câu hỏi, questionnaire. Anh thường về đến nhà lúc mấy giờ? What time do you usually arrive home? Trước 6 giờ. Before 6 o'clock. Lúc 6 giờ. At 6 o'clock. Sau 6 giờ. After 6 o'clock. Anh thường làm gì sau bữa ăn tối? What do you usually do after dinner? Xem TV. Watch television. Đọc sách báo. Read. Đi ra ngoài. Go out. Thăm bạn bè. Visit friends.
Bao lâu anh đi ra ngoài một lần? How often do you go out? Anh có thường xem TV không? How often do you watch television? Anh thường thăm bạn bè không? How often do you visit your friends? Hiếm khi. Rarely. 1 hay 2 lần một tuần. Once or twice a week. 3 hay 4 lần một tuần. 3 or 4 times a week. Ba hay 4 lần một tuần. 3 or 4 times a week. Mỗi đêm. Every night. Anh có bao giờ đi xem phim không? Do you ever go to the cinema? Anh có bao giờ đi xem múa ballet không? Do you ever go to the ballet? Anh có bao giờ đi xem hát không? Do you ever go to the theater? Anh có bao giờ đi xem nhạc kịch opera không? Do you ever go to the opera? The opera? Do you ever go to the opera? Không bao giờ. Never. Hiếm khi. Rarely. Thỉnh thoảng. Occasionally. Occasionally. Đôi khi. Sometimes. Thường. Often.